Anh em cho mình hỏi với phiên bản cây cáp như thế này thì có anh em nào sử dụng không mọi người? Thề luôn, nhìn quả cây cáp siêu dị luôn anh em ạ. Bộ cây cáp này thì có 134 phím nên có thể lắp hầu hết cho các em phím ở thời điểm hiện tại luôn rồi. Được sử dụng bộ profile cherry và chất liệu nhựa làm khá là dày dặn. Họa tiết thì mình cũng không biết phải miêu tả em nó như thế nào nữa. Thôi nếu mà anh em có sở thích độc lạ thì có thể tham khảo thử nhé. Còn bây giờ thì mời anh em ngắm nhìn lại em nó nhé.